Dạ, cái mồm chua này con. Sao? Hả? Có bắt cua không? Ồ, cái mồm kìa. Hả? Chào anh à? Qua đây này. Tôi đi qua đây con. Qua đây này. Đi qua đây này. Nhảy qua đây. Chào mọi người anh nhé. Bắt cua thì tại vì bắt cua có đồ ăn nhá. Nay hết cua thì sao lúc nãy anh bắt không được con nào thế này. Ăn rồi. Lên nhá. Trên đấy nhá. Bắt cua thế này. Ui. Chưa cẩn thận nhé con. Gì à? Thích không? Hả? Thích không? Ta. Yeah. Leo này, đi bắt cua anh. Ôm đó. Đu vậy. Ai hình nữa à? Hả? Nó thích nghịch nữa à? Ừ. Gì á? Con cua rồi này, hết cua rồi. Trời chuẩn bị mưa sao kìa. Đấy kìa, mưa trên rồi. Trời chuẩn bị mưa to lắm rồi. Người ta đi về rồi. Anh mình đi về nhá. Hả? Đi về nhà nhá. Nha. Đi về nhà nhá. Chào anh. Người ta đi về nhà đi. Dạ. Hả? Đi về nhá. Rồi về nhá. Đó. Ôi. Gì không?
Đi, vậy thôi. À. Về đâu anh? À, về nha. À, thôi. Ôi, cái dao này lúc rồi, đi về thôi nhá. À, thôi. Rồi, về nha. Về nhà thôi. Trời mưa rồi, nãy trời mưa không chơi nữa. Đi. Cái mồm ấy. Đi. Anh chui vô nhá. Ngại con. Đi chơi thích không? Hả? Để anh lấy sữa em uống nhá. Lấy sữa uống nhá. Ngồi đây, ngồi đây để anh lấy sữa. Ngồi đó chơi nhá. Anh lấy sữa cho anh lấy sữa cho. Ngồi chơi. Sữa nhá. Đi uống sữa nào. Anh nào. Đói hả con? Đẻ này. Cái gì mà. Cái gồng vậy. Để anh đưa em đi chơi nhiều chỗ khác nhá.
Nó uống kìa. Nhỏ nhỉ. No là ôm hả? Ừ. Để con xích đu chơi kìa, con xích đu chơi đi. Xích đu bên đây chơi kìa.